Thì cái chị sẽ nói qua các một chút xíu và tổng quan cho các bạn biết. Thì dịch não tủy nó sẽ tiết ra từ đám rối mạch mạc và các não thất, từ răng tủy đến thần kinh trung ương. Thì tại sao chúng ta phải chọc vào dịch não tủy? Thì chúng ta sẽ thấy được rằng chúng ta đã thấy được ha, não của chúng ta, đây vùng não dịch não tủy thì nó sẽ đi ở trong các xoang, nó sẽ đi dọc theo phần tủy sống, khoang của tủy sống. Thì khi đó một số tình trạng ví dụ như viêm não, một số tình trạng như viêm não thì không thể nào chúng ta có thể chọc thẳng qua não để chúng ta xét nghiệm. Thì một trong những phương pháp đó người ta sẽ chọc vào vùng dịch não tủy ở phía dưới là vùng thắt lưng. Vậy thì để hạn chế cái vùng mà chúng ta sẽ chọc và tổn thương và tủy sống thì người ta sẽ chọc cái vùng thấp ở dưới đây khoảng L4, L5 ha, để tránh chúng ta tiếp ghi nếu mà cái sai sót về thủ thuật. Ở đây sẽ là chỗ này nó sẽ ít dây thần kinh nhất ha, không có còn có tủy sống nữa. Thì chúng ta chọc lỡ có sai phạm thì nó sẽ không gây tổn thương tủy. Vậy thì dịch não tủy bình thường sẽ là trong và không màu, áp lực khoảng từ 70 cho đến 20 mm nước. Thì lát nữa chúng ta cái mâm dụng cụ lên. Hiện tại trong mâm dụng cụ của chúng ta không có áp kế để đo cái áp lực của tủy sống, cho nên chúng ta sẽ không có áp kế. Sẽ để nó tiêu. Vậy thì bình thường nó cũng sẽ rất là ít bạch cầu, đa số là lymphocyte sẽ không có hồng cầu nha. Trong tủy này sẽ không có hồng cầu. Đường và đạm khi đó mình sẽ đánh giá đường dịch não tủy và protein trong dịch não tủy. Thì để so sánh người ta sẽ làm đồng thời vừa làm xong dịch não tủy người ta sẽ lấy máu luôn để so sánh cái đường và đạm trong dịch não tủy so với máu của chúng ta như thế nào. Chỉ định các bạn sẽ biết trong một số cái chỉ định, ví dụ như thường nghi ngờ viêm màng não và xuất huyết dưới nhện. Thì xuất huyết dưới nhện nhưng mà CT scan bình thường thì chúng ta chọc dò ra nó có máu trong dịch não tủy thì người ta sẽ nghi ngờ. Các tình trạng bệnh lý về thần kinh chưa tìm được nguyên nhân, người ta có thể tìm chọc vào dịch não tủy. Và điều trị thì thường bây giờ hầu như người ta ít khi điều trị thuốc bắc, và người ta sẽ theo dõi chụp tủy thì những cái số 2, số 3, số 2 và số 4 thì mình ít thực hiện. Rồi, chống chỉ định thì khi có tăng áp lực nội sọ thì chống chỉ định của nó là sẽ là tăng áp lực nội sọ. Vì sao? Rồi chúng ta sẽ thấy bị não của chúng ta đúng không? Tăng áp lực nội sọ có nghĩa là tăng áp lực lên trong cái khoang sọ. Thì bình thường của chúng ta, ví dụ như khi mà chúng ta còn nhỏ thì cái thóp não nó còn chưa đóng kín, thì khi đó ví dụ như bị não úng thủy đi, tắc những cái cống não thì khi đó áp lực nó sẽ tăng ra dẫn đến cái não mình nó sẽ, một số bé sẽ bị não to, bị tăng cái hộp sọ lên. Thì khi mà chúng ta lớn lên rồi thì chúng ta không thể nào mà nó đã đóng kín hết rồi, nó sẽ không giãn ra ngoài được. Vậy thì khi nó tăng áp lực lên đồng thời chúng ta lại chọc là tạo ra một cái lỗ khí ở đây nữa, không giống như cái chúng ta đang bơm mà có một cái kim chọc vào thì bắt buộc nó phải xẹp. Nó xẹp thì đồng thời áp lực ở trên đây nó đang lớn thì nó sẽ gây ra tụ não hướng đi dưới đây, nó sẽ gây ra tình trạng tụ não, có thể gây chết và tử vong về tình trạng tụ não ha, người ta gọi thoát vị não. Cho nên chống chỉ định đó là chọc. Vậy thì thường trên lâm sàng trước khi chọc về dịch não tủy người ta sẽ cho chụp CT scan để đánh giá coi
chụp CT hoặc là chụp MRI đánh giá coi cái tình trạng có phải áp lực nội sọ hay không, hoặc là soi đáy mắt. Mình sẽ soi đáy mắt trước khi mình chọc dần não tủy. Rồi, quy trình của chúng ta sẽ có gần đúng 3 quy trình lớn: chuẩn bị, quy trình chọc giò kim và sau khi chọc giò nữa nha. Chuẩn bị, chọc giò kim và sau khi chọc giò. Thì khi chuẩn bị các bạn sẽ nhớ cho chị là gồm có những cái gì? Đầu tiên mình phải chào vô là phải chào hỏi bệnh nhân hay giới thiệu bản thân, chào hỏi giới thiệu bản thân. Sau đó phải confirm là thông tin bệnh nhân một lần nữa coi mình có chọc được người hay không. Cái thứ hai nữa đó là đầu tiên chúng ta sẽ là rửa tay và mang găng sạch, khẩu trang và mũ. Nhớ luôn luôn phải mang theo găng sạch, khẩu trang và mũ ha. Thì khi chuẩn bị để chọc giò thì người ta sẽ sát khuẩn tại vị trí chọc giò trước. Thì sát khuẩn mình sẽ bằng cồn iốt và cồn 70 độ. Tại sao mình đối với những cái tình trạng là ở với tình trạng cồn iốt thì sau đó nó sẽ có nguy cơ, nếu như chúng ta không sát khuẩn lại bằng cồn 70 độ thì sẽ có nguy cơ đó là viêm não, do cái tình trạng đó là cái cồn iốt nó sẽ gây ra. Cho nên mình sẽ và 2 lần. Sau khi mà các bạn sát khuẩn xong rồi đó, mình bắt đầu mình rửa tay lại một lần nữa, cởi cái găng sạch của mình ra, mình sẽ rửa tay lại một lần nữa. Đeo găng vô khuẩn nha, về nhà phải học cách đeo găng vô khuẩn, bởi vì các bạn tới vào phòng thi các bạn đeo găng sai, đeo găng vô khuẩn. Sau đó mình mới chải xăng có lỗ vô khuẩn tại vị trí chọc gây tê bằng lidocaine trước ha. Nói kỹ. Thứ nhất là bệnh nhân phải được giải thích là hôm nay tôi sẽ chọc giò cái dịch não tủy để kiểm tra coi mình có tình trạng một nguyên nhân gì đó liên quan đến mạch não hay không. Rồi cho bệnh nhân đi tiêu tiện trước khi chọc giò nha, tránh để đầy bàng quang của bệnh nhân. Mình sẽ có dụng cụ của mình là gì? Thứ nhất là găng sạch. Đầu tiên sẽ phải là găng sạch, chúng ta có găng sạch. Tiếp theo găng tay vô trùng. Nhớ nha, luôn luôn có chuẩn bị dụng cụ, chuẩn bị bệnh nhân và chuẩn bị găng tay vô trùng. Dung dịch cồn và iốt, nước iốt, dung dịch cồn đây. Iốt nè, sao có chai vậy? Rồi, gòn sạch có nha, xăng có lỗ. Rồi mai mốt đi thi cũng nhớ cầm cái xăng có lỗ nữa nha, cách cầm cái xăng có lỗ nè. Rồi, lidocaine. Có lidocaine ha. Ciprin có không? Có không? Rồi, kim chích 2 kim 25, kim nòng trong. Đây là cái găng tay đen ha, kim nòng trong chặt, có chặt 3 không em? Thì là mình sẽ không đo cái áp lực não tủy nè, không có chặt 3. Rồi, mình sẽ lấy lọ dịch não tủy bằng băng keo, lọ dịch não tủy bằng băng keo. Vậy thì tư thế nằm nha, đi thi là phải chuẩn bị. Bình thường mình phải là chuẩn bị dụng cụ, chuẩn bị bệnh nhân. Tư thế nằm, bệnh nhân thường nằm nghiêng trái, ôm đầu gối, gập lưng càng nhiều càng tốt, giống như cái tư thế lưng tôm á. Tại sao? Khi chúng ta có phải là khi chúng ta gập, nếu như tư thế không tốt thì chọc không có vô. Vậy thì nhớ nói là nằm nghiêng trái, đầu ôm đầu gối ha, gập lưng càng nhiều càng tốt. Vậy thì khi đó chúng ta sẽ thấy là khi mà chúng ta gập lưng càng nhiều càng tốt thì cái chỗ mà da đốt sống này nó sẽ càng mở rộng, nó sẽ mở rộng ra để giúp chúng ta đưa kim vào nó dễ và đúng vị trí.
vị trí chọc giò của mình là sẽ chọn ở L4, L5. Vậy thì làm sao L4, L5 thì mình sẽ xác định hai cái màu chậu. Đỉnh hai cái màu chậu, kẻ đường thẳng đi ngang qua, đó chính là gian cốt sống L4, L5. Vậy thì mình sẽ trên mô hình này một cách tương đối, đó là đây là đỉnh màu chậu. Vậy thì kẻ một đường ngang qua thì nó nằm ở đây, L4, L5. Một số trường hợp có thể cao hơn một chút xíu, L3, L4. Rồi, vậy thì khi mà mình xác định xong á là phải cột lộ cùng thắt lưng ha. Lần đầu sẽ là bằng cồn iốt, sau đó lần sau sẽ bằng cồn 70 độ. Vậy thì nhớ cho chị sát khuẩn bằng theo hình gì? Chị hiểu chưa? Theo đường xanh ốc từ trong ra ngoài. Sát khuẩn 2 lần. Lần đầu tiên sẽ là bằng cồn iốt và lần thứ hai sẽ là cồn 70 độ. Rồi, sau khi sát khuẩn rồi mình sẽ gây tê, tại vì mình sẽ gây tê vị trí chọc giò và vị trí gây tê dưới da. Vậy gây tê dưới da thì mình đặt góc bao nhiêu? Đây nha, đây là cách đi ngồi cơ. Đây là gây tê gì? Dưới mỡ, dưới da ha. Mỡ có thuộc da không? Mỡ thuộc phần gì của da? Phần gì? Bì ha. Rồi cái này là gây tê trong da ha. Gây tê. Vậy thì nhớ cho chị, nó sẽ góc khoảng 15 đến 45 độ ha. Vậy thì nhớ nói em gây tê bằng lidocaine. Gây tê là không là nghiêng cái kim và kim nha, chứ không phải là mình chọc 45 độ ha, chọc 90 độ. Sau khi gây tê rồi đó mình sẽ đến, đó là quy trình chuẩn bị. Thì sau khi gây tê rồi mình sẽ nhớ cái quy trình chọc kim. Đầu tiên mà đưa cái mũi kim đến thẳng, đến thẳng thì khi tới để mình gì xác định đúng cái vị trí của cái vùng L4, L5 này. Khi đến đây rồi mình sẽ đâm xéo theo cái xương, đâm xéo vào cái xương. Khi chúng ta đâm xéo vào đến ngay cái vùng mà dịch não tủy đó, khoang tủy á, mình sẽ nghe một cái bực. Đó chính là mình giống như mình đâm vào bong bóng á, khi mà các bạn đâm vào trong bong bóng có thể sẽ nghe một cái bực, thì đó chính là vào dịch não tủy. Rồi, thì nếu như bình thường sẽ có đo áp lực, mình sẽ có đo áp lực nếu như có cái áp lực ha. Còn nếu không có thì mình sẽ lấy dịch não tủy đi xét nghiệm. Thì khi mà lấy dịch ra thì mình sẽ lấy khoảng từ 15 cho 8 cho đến 15 hoặc 10 đến 15 ml, tùy trường hợp, tùy người ta nghi ngờ cái gì thì thường người ta sẽ lấy 10 đến 15 ml, 10 đến 15 ml dịch não tủy. Mình sẽ quan sát màu sắc sau đó lấy 10 khoảng 15 ml. Thì khi mà làm sao các bạn biết được thì đó, nhớ nha, khi mà chúng ta đâm cái chúng ta có cái catheter, khi chúng ta đâm vào thì nhớ rút cái nòng ra chút xíu để chúng ta có thể rút một chút xíu ra để coi có áp lực dịch não tủy nó chảy ra hay không ha. Hoặc là chúng ta có thể rút vào để coi coi cái dịch.
This video will demonstrate safe and successful methods of performing lumbar puncture. Lumbar puncture is indicated for both diagnostic purposes. Also, the administration of spinal and epidural anesthesia involves the use, essentially, of this same technique. Analysis of cerebrospinal fluid may be helpful in the diagnosis of infectious processes such as meningitis, inflammatory diseases such as multiple sclerosis, cancers such as leukemia, and metabolic processes. Therapeutically, lumbar puncture allows for the intrathecal administration agents and antibiotics. There are specific puncture. The condition of patients with cardiorespiratory compromise may worsen as a consequence of the position they need to assume. The procedure should also be avoided in patients with signs of cerebral herniation and sitting. Increased intracranial pressure and in those with focal neurologic signs. In such patients, cranial CT should be signs of increased intracranial pressure. Finally, there is an increased risk of a spinal hematoma if the patient is receiving anticoagulant therapy. Patients who have previously undergone lumbar surgery should be referred to an interventional radiologist. Before performing the lumbar puncture, you will need a commercially available tray containing the necessary supplies. Thì chúng ta có nguyên cái bộ để làm, nhưng mà chúng ta đi học thì phải học từng cái dụng cụ như vậy nhé. And in some cases, a manometer. Manometer là một cái thước đo áp lực, thì ở đây mình không có nên mình không học, nhưng mà mình phải nói biết cách đo áp lực nha. Centimeters for infants to 2.5 inches or 6.3 centimeters for children and 3.5 inches or 8.9 centimeters for adults. Rồi, khi mà chúng ta coi thì chúng ta sẽ coi cái của các bạn là bao nhiêu nha, bao nhiêu cm, và thì người lớn chúng ta sẽ dùng bao nhiêu, nhớ như vậy nha. Cái cây này nó nhỏ thì thường sẽ dùng cho con nít, người lớn thì sẽ phải dùng cây lớn hơn. Before you begin, you should explain the procedure along with potential risks and benefits and obtain informed consent from the patient or his or her parent or guardian. After obtaining appropriate patient consent, the patient is positioned. Either the lateral recumbent position or a sitting position can be used. A lateral recumbent position is preferred to obtain an accurate opening pressure. Hay là mình sẽ đo áp lực ha, nhưng mà mình không có thì mình không làm. Good post-puncture headache. Instruct the patient to assume a fetal position or to arch like a cat with the back flexed. This position widens the gap between the spinous processes. Should be perpendicular to the table if the patient is in the sitting position, if he or she is in the lateral recumbent position. These positions between the superior aspects of the iliac crest and intersects the midline of the L4 spinous process. Insert the needle in the interspace. 4. This is a video. You can apply midline. A line is visually drawn between the superior aspects of the iliac crest and intersects the midline of the L4 spinous process. Insert the needle in the interspace between L3 or L4 and L5, since this location is below the spinal cord. Palpate the landmarks before preparing the skin and before administering local anesthesia, since the anesthesia may make landmarks harder to identify. Use a skin marking pin to identify the insertion. While wearing sterile gloves, clean a sufficiently large area of the overlying
underlying skin with a disc, such as chlorhexidine or providone iodine, using a pattern of widening concentric circles. Drape the area with sterile drapes. Lay out the order of priority for the diagnostic indications. Painful and potentially anxiety-provoking procedure. Anesthetic is appropriate. Sedation or systemic anesthesia under some circumstances. You can apply anesthetic cream topically before preparing the skin. Preparing the skin, you can inject local anesthetics such Nếu mà ở nước ngoài người ta sẽ có cái kem, nhưng mà ở mình thì học gì? Gây tê cục bộ bằng lidocaine nha. and insert the needle with stylet firmly in place in the midline at the superior aspect of the inferior spinous process. Angle of approximately 15 degrees, as if aiming at the patient's umbilicus. Tip needle, or assure that the bevel of the needle is in the sagittal plane so as to spread rather than cut the fibers of the dural sac, well to the spinal axis. The use of this needle position is the leakage of cerebrospinal fluid. Vậy thì nghiêng một góc bao nhiêu? Tầm khoảng bao nhiêu? Nghiêng một góc khoảng 45 độ nha. Vậy thì một góc 45 độ nó sẽ theo hướng như thế nào? Khi mà các bạn coi hướng 45 độ sẽ sao thế nào? Về phần chân hay là về phần đầu? 45 độ. Mình nhìn lại cái xương đi, xương, cái mỏng xương nó sẽ nghiêng xuống hay là nghiêng lên? Nghiêng xuống, đúng không? Vậy nghiêng xuống mình phải nghiêng như vậy hay là như vậy? Về ha, đây là mông của bệnh nhân nha. Đây là coi như là mông của bệnh nhân ha. Vậy thì mình phải nghiêng xuống. Cái máy này phải không? Vậy thì nhớ chị phải nghiêng xuống nha. Sao không? Như này là mông. Đó là cái xương. Rồi cái này là mông ha, cái mình sẽ cảm nhận được cái mỏng xương ha. Nó sẽ phát ra mình nhận là chúng ta sẽ cảm nhận được cái xương nha. Rồi vậy thì khi đó mình sẽ coi là vú là đâu, nó nằm ở đâu. Rồi mình sẽ coi được cái mông ở đâu ha. Rồi 4 là 5, sau đó chúng ta sẽ quát ra mình nào. Ở dưới mông đi lên ha. This is a video. Processes the ligamentum flavum, the epidural space, including the internal vertebral venous plexus, the dura, the arachnoid, into the subarachnoid space, and between the nerve roots of the cauda equina. As the needle passes through the ligamentum flavum, you may feel a popping sensation. Once you have reached this point, the needle should be advanced in 2 millimeter increments. After each increment, to check for CSF flow. If no fluid is detected and bone is encountered, withdraw of subcutaneous tissue without exiting the skin and redirect the needle. Fluid will flow once the needle enters the subarachnoid space. If the lumbar puncture is traumatic, the cerebrospinal fluid may be tinged with blood. As additional fluid accumulates in the barrel, the fluid should become clear, unless the source of the blood is a subarachnoid hemorrhage.
clogged. In this case, you should obtain a new needle and enter the site through a different interface. For you to obtain an opening cerebrospinal pressure, the patient must be in the lateral recumbent position. Use a flexible connector and attach a manometer to the hub of the spinal needle. After waiting for the column of fluid to rise and possibly seeing pulsation from cardiac or respiratory motion, you may take a measurement. If the cerebral spinal fluid pressure exceeds 25 centimeters of water, you should closely monitor the patient for signs of herniation and determine the cause of the patient's elevated intracranial pressure. Spinal fluid to drip into the collection tubes. Never aspirate cerebrospinal fluid. Even a small amount of negative pressure can. The amount of fluid collected should be limited to the smallest volume necessary for testing. Typically, 3 to 4 milliliters of fluid is sufficient for routine indications. By turning the stopcock toward the patient, fluid in the manometer may be collected. After collecting an headache, or other complications. All sharps should be properly disposed of in appropriate sharps containers or needle lock devices. Due to difficulty in identifying landmarks. Other conditions such as osteoarthritis, ankylosing spondylitis, Ví dụ như những cái trường hợp là thoái hóa và những nốt sống hoặc là mù vẹo á, sẽ khó làm hơn, cho nên người ta sẽ thường sẽ có những sự thủ thuật để người ta làm, hoặc là người ta có một cái đội EV lên làm. with an anesthesiologist or avoid many of these complications by or needle to produce a leak, neurologic spinal fluid. You can avoid many of these complications by conducting a careful assessment of the patient before the procedure. Nhớ khám đó là khám gì nữa không? Khám vần nhãn dây mấy? Mới học vần nhãn dây mấy? 3 gì nữa? 3, 4, 6 ha. Còn khám thị giác dây mấy? Dây 2. Không bài gì đó. In a thorough neurologic examination and retinoscopy, each of Rồi, thì bài này tóm tắt cho chị là những cái vấn đề gì để mình phải làm. Đi luôn luôn nằm lòng cho chị những cái bước chính trước. Đầu tiên phải là chuẩn bị bệnh nhân, chuẩn bị dụng cụ, chuẩn bị bệnh nhân. Vậy thì bạn nào lên cũng phải coi cái con này nó như thế nào, bởi vì tới sợ ngày các bạn thi, các bạn sẽ coi nhận, coi cái mũi, cái xương. Rồi. Cái thứ hai, chuẩn bị dụng cụ cho chị sẽ gồm những cái mâm dụng cụ như gì, nói trong mâm dụng cụ nó sẽ gồm gì, nói nhanh ha, buồn nói nhanh. Sau khi mình chuẩn bị dụng cụ, chuẩn bị bệnh nhân rồi thì mình phải đeo găng gì? Găng sạch. Đầu tiên mình sẽ đeo găng sạch để mình làm gì? Sát trùng cho bệnh nhân. Thì còn nhớ quy tắc sát trùng ha. Sát trùng sẽ sát trùng 2 lần, sát trùng theo vùng tròn ốc. Vậy thì vị trí chọc giò của mình là vị trí ở đâu? L4, L5. Vậy thì thường mình sẽ nói là mình xác định đỉnh của màu chậu. Cái con đường thẳng mà nối giữa đỉnh màu chậu đó chính là đi qua khe giữa L4, L5. Ví dụ ở đây đi. Cái này cho mình khó nhìn. Thường thì mình sẽ xác định, mình nói mình xác định đỉnh màu chậu thông qua sờ đỉnh màu chậu. Đường đi ngang đó chính là L4, L5.
rồi mình sẽ rửa tay ha, đeo găng vô khuẩn chải xăng tại vị trí chọc giò. Khi đó mình sẽ coi như để xăng vô rồi. Thì khi đó mình sẽ gây tê. Vậy thì gây tê thì nhớ, vậy thì cái khăn xăng này làm sao nó cố định được? Nèo, mình sẽ dán lại. Gây tê xong sau đó thì mình mới chọc giò. Vậy thì nhớ, vậy thì khi mà mình chọc giò á, sau đó mình sẽ chọc giò nha. Thì đầu tiên mình sẽ, khi mà mình dùng cái kim để chọc giò, thì cái kim này đầu tiên chúng ta sẽ là để cho nó vuông góc, xong chúng ta phải bắt xéo lên để đi vào. Khi mà đi vào mình nghe cái bật rồi á thì là biết có dịch đã vào được vùng não tủy. Đôi khi thì nếu mà mình không cảm thấy, mình có thể lắc nó cho nó đúng vào vị trí nha. Khi mà mình nghe cái bật rồi mình sẽ đi vào dịch não tủy rồi. Cái môi thì sao? Đã vào dịch não tủy thì khi đó mình sao? Rút nằm ra kiểm tra có cái dịch chảy ra hay không. Không có dịch thì sao? Mình chỉnh lại đầu tiên nha. Thì kiểm tra coi như là đã có dịch chảy ra thì khi đó mình sao? Mình sẽ có cái chuẩn bị luôn là cho chị cái xong có cái ống. Ủa, không có cái lọ đựng dịch não tủy hả? Sau khi đó coi như đây là cái lọ dịch não tủy đi, thì nếu mà có thì chúng ta sẽ rút cái nòng này ra, hứng dịch não tủy cho chị. Hứng dịch khoảng 10-15 ml. Sau khi hứng đủ rồi thì mình sẽ lấy gì? Rút kim. Trước không rút kim thì mình phải chuẩn bị cái một cái bông gòn và trà. Không có lọ hả? Coi như là có lọ ha, sau đó mình hứng thì mình rút nòng ra. Còn nếu như không thì mình có thể bỏ kim vào, thì rút nòng ra này nó sẽ hơi khó hơn khi có kim nha. Khi không có kim, bởi vì khi có kim thì nó sẽ cứng, nên chúng ta rút ra nó dễ hơn. Cho nên mình thấy trong clip mà người ta sẽ đưa kim lại, sau đó người ta sẽ rút ra thì nó sẽ dễ hơn. Còn nòng thì nó sẽ bị mềm. Rồi, sau đó thì chúng ta bao ghép lại cho bệnh nhân. Rồi các bạn tự tập đi, có gì lát nữa chúng ta sẽ làm lại. Chia nhóm ra thực tập nha.